Chào các bạn. Thì để tiếp nối cái chuỗi mà các cái clip mà hướng dẫn anh em sử dụng các cái lệnh tắt của phần mềm Etiquette, thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn anh em cái chức năng đó là phần vẽ móng cọc. Đó, thì chúng ta sẽ sử dụng cái lệnh đó là VMD. Đó, thì chúng ta sẽ có 3 cái cách như thường lệ, thì chúng ta sẽ có 3 cách. Cách thứ nhất, chúng ta sẽ vào menu Etiquette, chúng ta sẽ chọn phần vẽ móng và chúng ta sẽ chọn phần là vẽ móng cọc. Đó. Cách thứ hai đó là chúng ta sẽ vào cái menu ribbon và sau đấy chúng ta sẽ chọn là cái vẽ móng cọc. Cách thứ ba là chúng ta sẽ sử dụng lệnh là VMC, đó, vẽ móng cọc. Thì cái lệnh vẽ móng cọc này sẽ cho phép chúng ta cái form này nó hiện ra sẽ cho phép chúng ta sẽ thực hiện được các cái, một đó là các cái loại móng. Chúng ta sẽ lựa chọn các loại móng ở cái form thông tin đài. Đó, chúng ta sẽ chọn đài 4 cạnh, đài 5 cạnh, đài 6 cạnh. Đó, tất cả các loại đài ở đây có những cái kích thước ở đây thì các bạn đều có thể chọn được. Còn đối với những cái đài mà có kích thước khác, nó không nằm ở trong cái này, thì tôi đã làm một cái clip rất là chi tiết ở trong này. Thì các bạn sẽ kích vào cái link video hướng dẫn vẽ móng cọc, thì các bạn sẽ kích vào đây thì nó sẽ đến một cái clip và để hướng dẫn anh em để vẽ được cái phần móng cọc này. Đó. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có cái thông tin thứ hai, đó là cái thông tin về cọc. Đó, thì các bạn cũng sẽ cần phải vào cái link video hướng dẫn này thì các bạn sẽ xem nó sẽ chi tiết hơn cái cách để mà chúng ta sẽ nhập các cái tọa độ cọc từ AutoCAD. Đó. Và sau đấy chúng ta cũng sẽ chọn được cái phần thông tin của cột cũng như là thông tin của thép đai, và đây là những cái cài đặt, và cuối cùng đó là cái phần khối lượng. Đó. Thì chúng ta sẽ ở đây chúng ta sẽ không hướng dẫn chi tiết nữa, mà các bạn sẽ kích vào cái link video hướng dẫn về móng cọc. Đấy, sau đấy thì là các bạn sẽ xem cái clip chi tiết hơn. Đó, và ở đây thì tôi sẽ thử xuất ra bản vẽ. Đó, thì các bạn sẽ thấy được ở bản vẽ đã có được cái móng cọc như thế này. Đấy, và chúng ta sẽ enter tiếp. Sau đấy thì chúng ta sẽ vào cái phần khối lượng và chúng ta sẽ lấy khối lượng từ bản vẽ. Đó, và sau đấy chúng ta cũng sẽ đây các bạn, xuất ra Excel. Sau đấy thì các bạn cũng sẽ xuất ra Excel các bạn nhé. Đó, thì chúng ta cũng sẽ có được toàn bộ cái khối lượng của cái đài số 1. Nó gồm có bê tông lót, ván khuôn, cốt thép và bê tông móng cọc. Đó các bạn nhé. Đó. Thì đây là cái chức năng vẽ móng cọc VMC. Đó, các bạn nhé. Nếu các bạn thấy hay, các bạn thấy hữu ích thì các bạn sẽ like, share, đăng ký kênh, và nhiều người sẽ biết đến cái chức năng này của phần mềm Etiquette, giúp cho cái công việc của mọi người được nhanh hơn, tự động hơn. Đó, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.